Để thay em gái tôi làm cô dâu hiến tế cho thần sông. Tôi đã tìm một phù thủy biến tôi thành con gái, nhưng tôi chẳng hề ngờ tới thứ mình tìm được lại là hàng giả. Khi xuống nước, vừa chạm tay vào, tôi bỗng phẳng lì. Quần áo của Adam cũng lòi ra. Một người đàn ông đẹp trai hiện lên từ hư không, lông mày nhíu. Sao cái cúc trước cổ bạn lại giống của tôi thế? Đó là yết hầu của tôi mà. Tôi nắm tay người đẹp trai. Nói thật nhé, bạn biết sỏi phổi, sỏi gan hay sỏi thận không? Bệnh này phổ biến trong xã hội lắm. Ăn nhiều đồ linh tinh là bị ngay. Nên đây không phải của táo của Adam đâu. Đây là cục sỏi của tôi đấy. Gã đẹp trai đứng cạnh giếng, mắt nước ra tia giận dữ. Cô nghĩ tôi ngu ngốc lắm à? Thần sông đâu phải kẻ ngốc đâu. Tôi thì nghĩ mình hơi ngốc thật, chỉ vì em gái tôi và một kẻ lạ hoắc. Tên Phương Huyền, một áo hoàng dại, cấu kết với nhau. Một gã đàn ông của thế kỷ 21 bị chúng lừa làm cái gì đây? Cô dâu của thần linh giờ thì rẻ rúng, chồng thần của tôi đang kéo tôi xuống sông sâu để chơi gái. Liệu tôi còn sống nổi không? Chồng ơi, anh chắc không tốt với em đâu. Tôi cảm nhận được mà. Cơ thể thần sông chợt cứng đờ trong giây lát. Hắn quay lại nhìn tôi, mắt rực lửa như muốn thiêu cháy tôi. Ngươi cười ta chuyện gì đấy? Tôi bỗng nhận ra vấn đề nghiêm trọng đến mức nào. Thần sông chắc hẳn mê gái đẹp lắm. Tôi thế này có phải xúc phạm hắn không? Thần sông đại nhân, ngài tin tôi đi. Dù tôi là vợ danh nghĩa của ngài, nhưng tôi chẳng có ý gì với ngài đâu. Tôi đã có người yêu rồi. Khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy nhiệt độ tụt xuống cả chục độ. Tôi nói thật đấy mà, hồi nhỏ, tôi từng ngã xuống sông ông. Suýt chết đuối dưới đó, một người đàn ông đã cứu tôi lên. Từ đó, tôi yêu anh ấy đậm sâu lắm. Thế thì sao chứ? Thần sông nhìn tôi, ánh mắt bỗng trở nên kỳ lạ. Tôi vỗ ngực mình, bảo anh cứ yên tâm. Tôi sẽ không thích anh đâu. Tốt nhất cậu nên ngoan ngoãn làm ngón tay của anh. Hắn khẽ nâng tay chạm vào trán tôi. Tôi bỗng nhiên thở được dễ dàng. Một biệt thự dưới nước cũng ở được đấy chứ. Nhưng ai ngờ nổi, căn nhà to thế mà chẳng có giường, chỉ có mỗi cái bàn với một bức tượng xếp hạng. Cố Thất Ngôn, ta nhớ ông ấy từng nói một câu. Nếu thấy một vị trí ở sông ông, chủ nhân bảng xếp hạng mang họ Cố. Khi cầu xin cái tên này, điều ước sẽ thành hiện thực. Tây Nam Viên, cả đời như giấc mộng hôn nhân. Xin cho tôi một con gà quay đi. Tôi mở mắt ra nhìn, trên bàn ăn có thêm một con gà quay. Tôi muốn thịt cừu hấp nữa, chân gấu hấp, tai hươu hấp, gà con nướng, vịt nướng, ngỗng nướng, đến tôi gọi tên từng món ăn. Trên bàn lập tức có thêm một món, miệng đầy thức ăn, tôi no nê rượu thịt. Ăn xong no rồi, sửa cho tôi cái giường đi. Chớp mắt một cái, trước mặt tôi. Khi mở mắt ra, tôi thấy chiếc giường mình muốn. Tôi muốn một cái giường đơn thôi, không phải giường cưới đâu nhé. Sao hắn biết tôi muốn gì thế nhỉ? Dám hỏi ngài tên gì vậy? Câu chuyện cũng kết thúc, tôi ngồi lên đầu thần sông rồi. Tôi chỉ muốn chạy trốn thôi, nhưng một bàn tay đã quấn quanh eo tôi. Cố Thực Nhãn khẽ cười bên tai tôi. Không phải cậu nói muốn cái giường sao? Không thì tôi là giường đơn mà. Cố Thực Nhãn trách tôi cả đời sao? Không ngờ anh lại có tâm trạng thế này. Phòng khách giờ mất nửa cái giường. Tôi ngồi xổm trên đùi Cố Thực Nhãn. Ôi, anh trai này nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng chẳng rửa sạch được. Tôi vẫn không dám trèo lên giường. Tôi xin Cố Thực Nhãn một cái chăn, đi sang bên cạnh lấy nước lau sàn. Sáng sớm, tiếng khóc của một cô gái đánh thức tôi. Tôi ngoi lên mặt nước xem thử, sao lại có thêm một cô dâu nữa thế này? Phương Hoa, người chưa chết sao? Lau nước mắt. Hôm qua, sau khi biết ngươi là đàn ông, thị trưởng đã đưa ta đến đây. Hu hu hu, nếu người chưa chết, chắc chắn đã gặp thần sông. Xin giúp ta cầu xin thần sông đi. Ta không muốn cưới hắn đâu. Vậy ngươi lên trước đi, ta sẽ hỏi giúp ngươi. Trở lại đáy nước, tôi dọn dẹp sạch sẽ. Thành thật hỏi Cố Thực Nhãn, anh muốn lấy vợ không? Cố Thực Nhãn lật sách, tay ngừng lại một lúc. Tôi, cậu nghĩ tôi muốn cậu làm gì? Không, ý tôi là cô dâu của nhà sư, anh có muốn không? Nếu anh không muốn, tôi sẽ đuổi cô ta đi. Nghe xong câu trả lời, tôi vội đi báo cho cô gái. Cô gái đó, cảm ơn nhé, còn cho tôi vài đồng lẻ mà cha. Tôi vội vàng cắn một miếng bánh thơm lừng, thơm thật đấy. Đây mới là thứ con người nên ăn chứ. Chỉ là nhân bên trong hơi đắng. 3 miếng bánh xuống bụng, tôi lại ngã nhào. Bơi lội trong bụng, tôi đột nhiên ngất xỉu. Khoảnh khắc trước khi hôn mê, tôi vô thức gọi Cố Thực Nhãn cứu tôi với. Khi tôi mở mắt ra lần nữa, thứ tôi thấy là đôi mắt bực bội như xác không rèn thành thép. Sao mày dám ăn lung tung vậy? Chất độc cũng nuốt trôi luôn à? Tôi nhớ lại vẻ mặt của cô gái đó. Tôi không ngờ cô ta đầu độc mình. Chắc đồ ăn gia đình cô ta được có vấn đề. May là cô ta chạy mất rồi. Trong bụng tôi như có ngàn cây kim đâm, đau quá. Cố Thực Nhãn, tôi sẽ chết sao? Cố Thực Nhãn nâng cầm tôi lên, dùng ngón tay bóp môi tôi sẽ cho cậu thuốc giải. Lời chưa dứt hẳn, tôi cảm thấy một luồng lạnh buốt trong miệng, trên môi và đầu lưỡi, rồi trôi xuống cổ họng vào tận dạ dày. Cơn đau dịu đi, tôi thoải mái lạ thường. Muốn thêm chút nữa, tôi vươn tay ra, ôm cổ Cố Thực Nhãn rồi hôn lên. Cảm giác xâm nhập lan khắp cơ thể tôi, bao bọc từng tấc da thịt của tôi. Trong cơn mơ màng, tôi như trở về thời thơ ấu của mình. Khoảnh khắc định mệnh, một bàn tay kéo tôi lên khỏi mặt nước. Tôi mở mắt ra, gặp một người đàn ông đẹp tuyệt trần, màu sắc mê hoặc cả tâm. Sau khi kim đâm vào mặt, anh ta cười đùa. Tôi cứ nghĩ cô là vợ tôi chứ, nhưng tôi là đàn ông mà, vậy anh làm chồng cưới tôi là được rồi. Tôi còn trẻ, thật là cả đời của một người đàn ông, rồi biến mất không dấu vết từ đó. Sau đó, tôi như người mất hồn, rảnh rỗi là ra bờ sông ông gọi chồng. Nhưng dù tôi tìm kiếm thế nào, tôi chẳng bao giờ gặp lại anh ấy. Giờ đây, trong mơ, khuôn mặt ấy hiện lên vô số lần, dần hòa quyện với Cố Thực Nhãn. Hóa ra Cố Thực Nhãn chính là Nam Sơn trong lòng tôi. Thảo nào tôi chẳng tìm thấy anh ấy, cũng chẳng nghe được tin tức gì. Hắn không còn là người nữa rồi. Tỉnh dậy, tôi tự nhủ phải cứng rắn, nhưng đối mặt hắn, tôi lại ngại. Đây là lần thứ 2 tôi hôn hắn rồi. Tôi chỉ muốn tìm cái lỗ mà chui xuống, nhưng xung quanh yên lặng quá. Chắc là hắn không ở đây đâu. Cậu đang nghĩ gì thế? Mắt cứ đảo qua đảo lại, giọng trầm thấp vang lên bên tai tôi, làm tôi giật mình, lập tức mở mắt ra, đối diện với Cố Thực Nhãn. Tôi cười gượng chào chồng. Con khó chịu không? Hắn đưa tay định sờ mặt tôi hoảng đến mức bật dậy khỏi giường. Tôi, anh nghĩ gì vậy? Cố Thực Nhãn khép môi, định nói gì đó. Cả người tôi như đông cứng lại. Tôi hôn hắn thật sao? Sao mặt cậu đỏ hơn cả mông khỉ thế? Chất độc vẫn chưa sạch hết à? Để tôi xem sao cậu cứ nói nhảm mãi. Khốn kiếp, sao hắn lại dùng miệng lúc nói thế chứ?
Cố Thực Nhãn đặt tay lên eo tôi. Tôi muốn về nhà. Tay Cố Thực Nhãn khựng lại giữa không trung. Tôi lắp bắp anh, không phải anh vừa hỏi tôi muốn gì sao? Tôi nói rồi, tôi muốn về nhà. Nếu không về, tôi chịu không nổi nữa đâu. Cậu có biết đêm qua cậu đã hút bao nhiêu của ta không? Giọng Cố Thực Nhãn lạnh đi vài phần. Hắn giơ tay chạm vào bụng tôi. Nó tích tụ ở đan điền của cậu rồi. Ít nhất 1 năm nữa, cậu chẳng còn là chính mình. 1 năm sao nổi? Ta còn muốn ở lại với nam thần 1 năm. Không, tôi muốn tỉnh táo lại. Khó nuốt, tôi vẫn thẳng thắn như đàn ông. Tôi cắt ngang như dao. Vậy có cách nào không? Để tôi về nhà sớm hơn được chứ. Có gì thì trả lại khí đó cho anh ta đi. Đặt tay lên đôi môi hồng hào, sáng bóng của tôi. Dùng cái này.